Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tiếp tục với chủ đề chúa tể những chiếc nhẫn. Trong những tập trước, mình đã tìm hiểu về cách nhạc sĩ Howard Shore tạo dựng những giai điệu chủ đề cho từng yếu tố trong mạch truyện, cũng như cách xây dựng sự kịch tính trong những phân cảnh chiến đấu mãn nhãn. Hôm nay mình sẽ đi đến phần quan trọng cuối cùng của nhạc phim, là sử dụng âm nhạc để thể hiện chiều sâu của cốt truyện và nội tâm nhân vật. Quay trở lại với 4 con quái vật trong tập trước. Mỗi một sinh vật sẽ có nguồn gốc sâu xa tương ứng với giai điệu cho chúng. Với Watcher in the Water là sự hỗn loạn của mặt nước với những xúc tu ngoằn ngoèo, âm nhạc cũng hỗn loạn với dàn nhạc chơi tự do. Còn với đội quân ma nhẫn là những kẻ mất đi nhân tính, âm nhạc tuy vẫn giữ được sự hùng tráng vương giả nhưng lại mang nét tàn nhẫn, đen tối. Còn với Sherlock là biểu tượng cho sự tối tăm, cạm bẫy chực chờ, thì âm nhạc cũng được sáng tác theo phong cách kinh dị, với những phân đoạn kịch tính bất ngờ, xen kẽ là những đoạn êm đềm đáng ngại trước nguy hiểm. Và Borok, một tạo vật quyền uy và có trí thông minh như con người, âm nhạc là dàn hợp xướng hùng hồn. Những giọng ca này cũng đồng thời thể hiện Borok là đại diện cho phiên bản đen tối của con người khi có quyền lực trong tay. Và thế lực này chỉ có thể bị tiêu diệt bởi một con người khác, một vị thánh sẵn sàng hy sinh thân mình để cứu thế giới, với phần nhạc nền như một khúc thánh ca, trái ngược với giai điệu của Baroque, dù cả hai đều được thể hiện bởi dàn hợp xướng. Ngoài những câu chuyện đằng sau từng con quái vật, trong phần 1, Howard Shore cũng đã tạo ra các giai điệu chủ đề chính tương ứng với những yếu tố quan trọng trong phim. Với mỗi giai điệu ban đầu này, Shore sẽ biến tấu nó qua từng giai đoạn để thể hiện sự thay đổi. Ví dụ như bản nhạc chủ đề của Hiệp hội Nhẫn Thần vẫn thường xuyên được sử dụng trong những phân cảnh góc rộng khi thành viên Hiệp hội đang di chuyển. Đoạn nhạc có tác dụng giúp cảnh phim trở nên hoành tráng và thêm phần khí thế, nhằm chuẩn bị cho những cảnh kịch tính ngay sau đó. Ngoài ra, trong những phân cảnh chiến đấu, bản nhạc cũng được biến tấu, tăng nhịp độ, số lượng nhạc cụ tăng lên để trở thành một biểu tượng cho vinh quang chiến thắng. Trong khi bản nhạc của Hiệp hội Nhẫn Thần gần như ít có sự thay đổi về mục đích sử dụng, thì những bản nhạc khác lại được dùng đa dạng hơn. Lấy bản nhạc chủ đề của Rohan làm ví dụ, sau phần giới thiệu, giai điệu của vùng Rohan xuất hiện trở lại với một phong cách mộc mạc. Qua giai điệu thì mình có thể thấy được hình ảnh của một vương quốc đang trong quá trình phục hồi sau đau thương, và từ từ giai điệu trở nên mạnh mẽ và anh hùng hơn vào khúc cuối, biểu tượng cho sự trỗi dậy của Rohan trong tương lai.
Trong những giờ phút tang thương, bản nhạc lại trở lại với một giai điệu chứa đựng nỗi tuyệt vọng của người dân. Và sau đó âm nhạc lại báo hiệu sự trỗi dậy của vương quốc nhờ sức mạnh của danh dự và ý chí. Giai điệu sau đó được biến tấu theo điệu hành khúc trong những giờ phút chuẩn bị cho chiến tranh. Bản nhạc trong giờ phút này ngoài việc miêu tả quang cảnh còn được dùng để tạo khí thế cho quân lính và cả khán giả trước cuộc chiến. Và cuối cùng bản nhạc trở thành bản hùng ca chiến thắng đầy bi tráng. Tương tự như vậy với những vùng đất khác, khi bản nhạc chủ đề cho nơi chốn trở thành giai điệu miêu tả diễn biến trong phim. Một giai điệu miêu tả nơi chốn khác là giai điệu dành cho quê hương của những chàng Hobbit, The Shire. Thì giai điệu này đặc biệt ở chỗ, thay vì trở thành bản nhạc khích lệ tinh thần chiến đấu như những vùng đất khác, bản nhạc này lại trở thành biểu tượng cho một tình cảm xa xôi hơn, đó là nỗi nhớ nhà. Bắt đầu bằng giai điệu của sáo flute để diễn tả sự thanh bình của vùng đất này. Và sau đó là một chút nhí nhảnh và những phân cảnh hài hước. What's the meaning of this? You've been in the farmer maggot's crop. Khi cuộc hành trình bắt đầu, Frodo và Sam càng đi xa nhà, bản nhạc càng ít xuất hiện. Tuy nhiên, những khi xuất hiện trở lại, bản nhạc lúc này từ miêu tả một nơi chốn cố định, giờ trở thành biểu tượng cho nỗi nhớ nhà của Frodo và những người bạn. The Shire. I spent all my childhood. We got the ring this far to Rivendell, and I thought, seeing as how you're on the mend, we'd be off soon. Off home. Oh, Sam. Và khi tình bạn giữa Sam và Frodo gặp thử thách, bản nhạc lại xuất hiện, đánh dấu sự sụp đổ của những ký ức đã từng có. Sau khi Sam quyết tâm cứu Frodo, bản nhạc lại xuất hiện lần nữa, và lúc này nó trở thành biểu tượng cho hy vọng. Và lần cuối khi bản nhạc này xuất hiện là ở cảnh cuối cùng, khi Frodo tạm biệt những người bạn thân yêu để tiếp tục cuộc hành trình của mình. Ở phân cảnh này mình không còn nghe giai điệu của The Shire nữa, vì Frodo đã về nhà, chỉ còn phảng phất tiếng sáo flute của giai điệu năm xưa. We set out to save the Shire, Sam. And it has been saved. But not for me. You don't mean that. You can't leave. Đây cũng là điểm cuối của một cuộc hành trình và là khởi đầu cho một cuộc hành trình mới. Frodo đã sẵn sàng cho điều này. Cậu không còn hối tiếc điều gì nữa. Nên giai điệu của The Shire cũng lui vào dĩ vãng, nhường chỗ cho một giai điệu mới, tươi sáng hơn. Một bộ phim với phần âm nhạc hoành tráng đồng hành cùng hình ảnh xuyên suốt gần 10 tiếng. Nhưng sau cùng, Howard Shore đã gói gọn tất cả lại trong một chữ duy nhất, đó là hy vọng. Âm nhạc để miêu tả hy vọng trong những khoảnh khắc ngặt nghèo nhất, khi sự sống mong manh
Khi tình bạn vụn vỡ, hy vọng vẫn chưa bao giờ mất đi. Hy vọng vẫn tiếp tục được lan tỏa qua những nhân vật, những vùng đất và những giai điệu khác nhau. Và nhờ những khoảnh khắc mà ánh sáng chưa bao giờ vụt tắt như thế, mình, những khán giả, lại tìm thấy lý do để tiếp tục hy vọng và mang theo niềm hy vọng đó trong hành trình cuộc đời của chính mình.